อ
Mày nay nè. Nam mô khăn mua không? Còn đang bán cá đi thì lấy luôn rồi, không phải cá. Nặng đấy. Anh ta để phụ nhá. Vâng. Đi bung lắm. Bung ấy đang thêm. Độ ý nó má. Để cứ kén sắp để của nó. Ôi dồi hiên nè nó. À cắt cái gái này tới nhà. Ô. Cái này ngọt cái bùn lắm. Nó pin mày nhìn nhá. Lấy cho nhìn nhá. Rồi em. Ba ơi. Mua đi ba ơi. Ba ơi. Ba. Ba ơi. Đúng mày nhìn chả 2 cân. Nè thôi. Em bơ mua cái gì của bác Hương à? Ra xem lấy bạn nào. Em bơ lấy em. Em bơ cầm tiền đi. Lấy cho bác à. Cái chủ này nhá. Này nhá. Cái chủ này nhá. Tiền cho bác. Tiền cho bác. Tiền cho bác. Đấy. Cái hạt củ tài à? Qua. Mới nói gì á? Đây. 4 cân à?
Trời. Mình cô ấy ô cho tạm chia mình cô lắm mình cho hôi đi chỉ giờ Hôi nay hả? mãi nay Nè. Sa thiên. Một cái tao thì con ngặt. Đi đòi sao? Em mượn rồi. đây cam gì cam anh đúng không chia chan thôi chia chan nha yang y đun đun cua chan trang y bán á chan y chan chia chan rồi yun tẩy đun lắm Diệp Thiên hơi hết mày rẻ luôn chuối mua khoai Ai bánh cuốn bún tươi đây? Ai bánh cuốn bún tươi nào? Ăn cái gì đây em ơi? Ai bánh Cái cuốn này bún tươi nào? được mà cái này ngọt bùi lắm thơm Ngọt đấy. Ngọt nước. Cái bán củ như nào đấy? theo cân thôi Theo cân à? Cân 5.000 à? Nhiều thế. Lấy cho 2 củ. Túi xanh nữa. đốt một túi nữa cho vào đây Vừa đến nơi. Nhiều đây. Bán theo cân à? Thế một cân 5 như là 10.000 2 cân nhá. 2 cân 10.000. 10.000. Ôi dồi, túi này ăn ngon lắm à. cái này ngọt lắm Ngon lắm. Tờ, chỗ này nữa tờ. cân đấy nhá ui cái này 3 cân Cái hàng củ. Y chang lên. Đầu chia. 60.000 Mấy ấy? Là 60.000. Rẻ thế. Ok. Rồi nha. đốt nó lông à